Tôi yêu hương vị Tết ngày xưa, mái nhà dưới giàn cây, con gái mặc áo dài tím, con rể mặc áo hoa, con trai mặc quần bò mốc, còn bà vợ mặc váy đen, ôi đen, ôi đen. Tôi yêu gia đình của tôi. Hôm nay các con và vợ tôi lên ăn Tết với tôi ở tại khu bảo tàng Đạo Mẫu mùng 2 Tết. Tôi yêu những gì đến tự nhiên, những câu nói thành thật. Và tôi yêu những ngày nắng như trăng sáng ngày rằm. Và tôi yêu đi bộ dưới vườn cây, đồng vui với bạn bè và một ly rượu ngon. Tôi yêu rộn ràng, tôi yêu nồng nàn, tôi yêu Chúa Cha. Tôi yêu có dòng suối tự nhiên chia thành dòng dịu hiền. Và tôi yêu tất cả mọi người. Xuân Hinh chúc mừng năm mới.